Cho ngang là để đạp hả? Đá mình đứng lên đấy. Lấy cái này. Lấy cái này. Lấy cái trên. Đánh nhẹ nhé. Cắt được dây chưa? Đây. Ôi đắng chứ con. Được không? Mình đo xem. Ngắn rồi. Hơn xem đẩy bên này. Rồi. Chú nha. Đẩy nó lên. Nha.
กัน rồi vậy không rồi
trên thì sau trên xuống đây bán mới làm chắc thế là từ không lên không định xếp lại thôi dọn mới có cùng búa với lại cái máy thì từ chân này đẹp lắm rồi học thôi kia bố kia dao cho hết rồi. cái này phải bỏ hết cái còn đi rồi rũ đấy
sữa lại xong mùa đòi vậy chưa hết cơn rồi bắt quá thươngนี่bắt lấy cho quá hai bạn này rồi anh đi mua đây sao không lại đâu được nhưng mà tí nữa tí nữa à đi được rồi lôi như ra đây rồi được ạ nhắc con lên chứ kéo lên chứ đó nữa hết ua thầy thế để lên sang kia xấu thế cho em ngồi trên rồi em ngồi sàn rồi có sự hai mà rồi lên nữa có đi tí nữa hai mà rồi ra con cái này đi thôi rất còn xấu thế lúc đào có 50 phân rồi mà rồi nó phải đến 1 mét nào đấy thôi tí nữa hai đây để sang rồi nào còn có tí nữa thật đâu hết rồi nhỉ có đâu hết rồi ngấm xuống đây hết rồi nhấc cái này ra nhá nhấc cái này ra nhá Rồi em ăn mấy cái rồi.
Mất rồi, mất cái gì đấy. Nó nối với cái cây kia. Nó vẫn còn nối cái cây đấy. Nó rút được. Được chưa? Ấy. Từ. Quên làm gì? Chim gì đấy. Tay thạch. Tay kia. Bên bên này một cái loại gạo